kéo kéo. Quay ra nó nên là nó không bị giật bét. Đó nó ra nước đó mình thấy nó mà thấy nén xuống nước đó. Gió đó, nó gió nạp, gió nó nạp nhưng mà gió nước nó mạnh chỗ đó rồi nước sao mà thấy được? lát mình sẽ thấy cái giọt nước. Hồi sáng nói chung là con mình đi sớm thì mình sẽ thấy được cái độ đồng đều á, tại có mấy cái quỳ để làm chỉ thị. Đó, hai cái dòi sao nó vung nữa, mình thấy không? Nó vùng nước hả? Tới đó nó trở lại nó đáy nó đâu có qua thuốc ta. Ở trên nó chập xuống mà. Biết là ô Thôi. Nó bỏ hành con năm mà. Cao lên thì không cái này là sâu hay lắm. Lết quá. Sao? Nói cho nó đủ cái sâu trắng chân. cái này xịt gậy mới hay. Gậy à, đúng không? Xịt gậy á. Nói gì vậy? Xịt bề ngang xịt 2,5 mét không? Đâu có, anh thấy gió nó tạt cả hai bên số 3 mét mấy. Gió nó tạt cả hai bên. Cái miết con ấy mà. Gấp. Lúa này mang nhiêu ngày gấp? Nguyên, nó mặc làm gì cỡ này sưng chưa? Mà tao hả? Mà kiếm nào quánh làm mạng mà không có. Không, cỡ nhìn sưng thiệt á. Cỡ này nhậu lắm vậy? Hả? Nghe nói sáng đi con máy bay đó mình ngủ được. Thức khuya sưng mặt à? Thường thường thức khuya sưng mắt đâu sưng mặt trời. Chắc không có đủ yêu cầu cái gì bởi đi dậu sưng mặt.
đó có anh kỹ sư trưởng là anh Ba Thành Nguyên. Dài đó, nó dài đó. Đi đường nào về đường đó nha. Vô Phẩm ơi.